Trường tiểu học Quang Trung xác minh clip nghi mẹ giàn dựng cho con đứng trước cổng trường rồi chụp ảnh đăng lên mạng. Hiệu trưởng trường tiểu học Quang Trung Ngô Quyền Hải Phòng cho biết đang xác minh đoạn video clip được cho là của người mẹ giàn dựng cảnh con đứng trước cổng trường rồi chụp ảnh gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua. Trưa ngày 26 tháng 5 thì trao đổi với nhóm phóng viên thì báo Đào Thị Cẩm Ly, hiệu trưởng trường tiểu học Quang Trung, phường Vạn Mỹ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng cho biết nhà trường đã nhận được thông tin về đoạn clip nghi người mẹ giàn dựng cảnh cho con đứng trước cổng trường rồi tự chụp ảnh. Hiện tại thì chúng tôi đang họp để xác minh và làm rõ vụ việc, bà Lý chia sẻ với phóng viên. Tối ngày 25 tháng 5 thì trên mạng xã hội bất ngờ xuất hiện đoạn video clip do camera an ninh nhà dân ở đối diện ngay trường tiểu học Quang Trung ghi lại hình ảnh toàn bộ sự việc, được cho là liên quan đến vụ học sinh đi học sớm phải đứng ngoài cổng trường. Vào thời điểm đó thì trước cổng trường đã có rất nhiều phụ huynh chở học sinh tấp lập qua lại. Lúc sau thì một người phụ nữ mặc áo tím, quần cam, đội mũ, che mặt kín mít, chạy xe máy tay ga chở theo một em học sinh mặc đồng phục trường tiểu học Quang Trung, đội mũ hồng, chạy vào bên trong cổng trường, rồi sau đó quay trở ra ngay lập tức. Và sau khi vừa ra khỏi cổng trường thì người phụ nữ bất ngờ dựng xe, dắt bé gái đứng trước cổng trường rồi chụp ảnh. Sau đó thì người phụ nữ này cùng bé gái lên xe, quay đầu xe để đi vào khoảng 13 giờ 08 phút. Và rất nhiều người cho rằng người phụ nữ xuất hiện trong đoạn video clip ấy có thể chỉ là chị Mùi, chính là mẹ của cháu MTT lớp 1A1. Bởi thời gian và hình ảnh thì hoàn toàn khớp với vụ việc của chị M khi tố cáo cô giáo và nhà trường đã khiến con phải đi học sớm và phải đứng ngoài cổng trường. Và theo như nội dung chị M phản ánh trước đó, vì chưa có đủ điều kiện nên gia đình học sinh không cho con học bán trú. Trưa ngày 19 tháng 5 thì do bận công việc nên phụ huynh này đưa con đến trường để học chiều sớm trước giờ vào lớp là 15 phút. Và khi đến trường thì cháu bé đã bị các bạt trực sao đỏ đuổi ra ngoài cổng trường đứng. Sự việc không chỉ dừng ở đó khi cô giáo chủ nhiệm lớp còn yêu cầu các cháu học sinh đi học sớm tương tự như học sinh trên sẽ phải đứng trên bục giảng rồi chụp ảnh gửi vào nhóm Zalo của lớp để phê bình. Mẹ bé gái lớp 1 đứng nắng trước cổng trường ở Hải Phòng thừa nhận đoạn clip trên mạng xã hội quay cảnh hai mẹ con là sự thật. Vì quá xót con nên có nói không đúng sự thật. Sáng ngày 26 tháng 5 thì chị Mai Thị Mùi, chính là phụ huynh của bé gái bị đứng trước cổng trường ở Hải Phòng, đã xác nhận với nhóm phóng viên đoạn clip vừa được tung lên mạng xã hội có quay lại cảnh hai mẹ con chị đứng trước cổng trường là sự thật và không phải là dàn dựng. Chúng tôi tìm gặp chị Mùi khi chị đang làm tạp vụ cho một ngôi trường tư thục. Và lúc này thì có rất nhiều cán bộ thuộc lực lượng chức năng đang chờ để làm việc. Tuy nhiên thì do tâm lý đang rất hoang mang nên chị Mùi chưa dám tiếp xúc ngay mà phải chờ đợi người chủ của mình. Và trao đổi nhanh về đoạn video clip đang gây xôn xao trên mạng xã hội thì chị Mùi xác nhận đoạn clip này là thật và không có ai dàn dựng. Và hình ảnh trong clip thì đúng là hình ảnh của mẹ con chị Mùi. Và theo chị thì do điều kiện kinh tế khó khăn nên ngày hôm 20 tháng 5 là ngày thứ hai thì con gái chị không đăng ký ăn bán trú ở trường. Chính vì vậy hôm đó thì chị đưa con đi học sớm hơn 15 phút và có đi vòng vào sân. Sau đó thì quay ra cổng bảo cháu bé đứng lại rồi chụp tấm ảnh. Trước đó thì cô giáo cũng có quy định không được đến sớm 15 phút. Tôi nghĩ do công việc mà nếu ngày nào cũng thế thì con sẽ phải đứng ngoài rất khổ. Cháu bảo không dám đi vào trong vì vào trong đó thì sao đỏ sẽ bảo vào lớp. Mà cháu sợ cô giáo mắng vào lớp sớm làm ồn nên bảo thế cháu sẽ đứng ngoài cổng. Lúc này thì tôi đưa cháu ra ngoài chụp ảnh lại. Sau đó thì có đăng lên mạng vì bức xúc. Tôi không ngờ hậu quả lại như thế. Bản chất sự việc thì không phải như vậy, nhưng rất nhiều người bình luận và nói quá lên. Chị Mùi khẳng định hôm 20 tháng 5 thì sau khi mạng xã hội đăng tải thì phía công an có làm việc với chị cũng từng trình lại với đơn vị chị đang làm việc. Và kể từ hôm đó thì chị không dám dùng điện thoại. Con cái của chị cũng tự xóa Facebook. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với đoạn clip mà chị Mùi có phân trần lại sự việc này như thế nào. Hãy cùng xem. Mà cái clip đấy là của nhà dân chị, nếu chị là cái người dàn dựng thì không bao giờ để sơ hở như thế. Vâng. Thì khi là chị đưa con chị vào trong sân thì cháu hiện tại các em cứ gặp cháu trực tiếp ngay bây giờ cháu cũng nói rõ như thế. Vâng. Khi chị đưa con chị vào trong sân, nghĩa là có clip là chị vòng vào trong sân. Vâng. Rồi chị mới vòng ra thì chị mới bảo là con đứng ở gốc cây thì hôm trước đó. Thì cô giáo
chứ nó cũng không, tôi cũng không đăng là nhà trường đuổi, hay là tôi cũng không đăng là sau đó đuổi. Thì nó cũng chỉ nói là các chị sau đó ra mắng là bắt vào lớp. Chị sau đó là bắt vào lớp, thế nhưng mà vào lớp thì cô giáo ấy thì thế tôi mới quát lên, tôi bảo là thế bây giờ thì đứng ở đâu? Thế nó bảo là mẹ cho con ra cổng trường cũng được, đấy là cái câu chuyện là có thật. Thế thì tôi mới đưa cháu ra cổng trường. Đấy là từ của ngày hôm trước đúng không? Cái ngày mà là tôi chụp ảnh đấy. Là hôm 20. Đúng ạ. Còn cái clip mà vừa mới xuất hiện mới nhất hôm qua là clip đấy là thế nào? Clip mà tôi chụp ảnh đấy đúng ngày hôm đấy là đúng cái ngày mà tôi chụp ảnh. Của đúng cái ngày đấy. Đúng cái ngày đấy chứ không phải là làm dựng, không phải là clip là thật. Rồi. Thì khi mà cháu là bảo là mẹ thôi con ra cổng trường cũng được. Thế tôi cho cháu ra cổng trường thì tôi có đỗ xe, tôi bảo thế để con đứng ở rìa cổng cho nó mát. Thế thì đứng xong cho đội vàng vây thì tôi bảo là bây giờ con đứng đây cái này nắng lắm thì hay là mẹ thả con về nhà hàng xóm mẹ gửi. Thì ý cái cô đấy là cô đấy cũng có con học buổi chiều là không ăn bán trú thì là cũng đi ra. Thì tôi bảo là thế vậy thì đi về mẹ gửi. Thì nó đùa nói thật là trong lòng tôi cũng rất bức xúc vì là nếu như mà tôi không về gửi thì con tôi thì ngày nào cũng đứng đấy thôi. Thật chứ thế, chứ không phải là tôi chỉ sai cái đoạn là tôi nói thật là tôi cũng không hiểu về cái mạng mẽo vì tôi già tôi cũng không hiểu về cái pháp luật, cho nên là tôi mới về tôi cũng đăng lên như thế thì cái lỗi bức xúc thì nó tăng cái lỗi bức xúc lên thôi. Chứ tôi không nghĩ là cái hậu quả nó là như thế. Thế thì tôi về thì tôi đăng thì tôi nhận tôi cũng đăng câu sai sự thật là tôi để cháu trong chân trường, nhưng mà thực tế là tôi đã vào trong chân trường rồi, nhưng mà cháu sợ không đứng. Ngay bây giờ cháu đang học với các người cứ lên hỏi cháu xem nó có đúng hay không. Thì cháu bảo là con sợ sau đó lắm, con đứng đâu. Và bây giờ vào tí nữa các anh chị vào lớp thì là chị sau đó lại bắt con vào lớp thì cô giáo lại chụp ảnh bêu lên. Đấy là nguyên nhân nó vì như thế thôi, chứ còn tôi cũng không bổ là ai là dàn dựng hay là như mọi người nói đăng tôi cứng quá nên tôi cũng rất là sốt ruột. Có nghĩa là chị thừa nhận là cái việc là thông tin ngay từ ban đầu tiên của chị là bức xúc và chị đăng lên là bức xúc là tôi đăng lên là có phần sai sự thật đúng không ạ? Sai sự thật là chỉ sai cái sự thật là nếu như tôi đăng là tôi đưa cháu ra trường, cổng trường lắm quá tôi phải đưa về thì nó mới là đúng sự thật. Vâng. Đấy, còn nếu tôi đăng cái đoạn sau là tôi cho cháu vào trong sân trường rồi tôi đi ra tôi quay lại thì câu đấy là đúng là tôi sai sự thật, là tôi sai. Vâng. Thì khi mà tôi hôm sau không? Là ở trường này đã họp hội đồng quản trị là tôi đã khai thật với hội đồng quản trị ở đây rồi. Trước ngày tôi lên công an là tôi đã khai thật ở đây ở ngay cái với hội đồng quản trị nơi tôi làm việc là ngày thứ 6 là vì nó xôn xao cộng đồng mạng, vì là ở đây người ta cũng là ngành giáo dục, người ta cũng làm trong ngành giáo dục, nên người ta hỏi thì tôi bảo là bây giờ tôi lại đăng như thế thì người ta cũng nói thế vậy thì chị làm bản tường trình thì tôi cũng làm cái bản tường trình gửi cho chủ tịch hội đồng quản trị ở đây rồi, là trước cái ngày mà tôi xảy ra sự việc lên công an. Thì tôi thực tế là tôi không nghĩ, vì nếu tôi là con người dàn dựng thì tôi phải xem trước ngó sau. Ví dụ như tôi theo một cái kịch bản có thể là tôi cho cháu vào trong sân trường, tôi đi ra rồi tôi quay lại chẳng hạn, tôi không nghĩ đến cái vấn đề hậu quả như thế, cho nên là tôi cũng chỉ lúc ấy tôi cũng có chụp ảnh thật, thế tôi bảo là nói thật lúc ấy tôi bảo lắng chết mẹ này giờ đứng đây thì chết. Thế tôi bảo thế đi về mẹ gửi con cho cái cô đấy để ấy, thì tôi lại quanh nai con đi về, đúng lúc đấy chỉ đứng gọi là một tí thôi là quay về là có thật, có thật. Nhưng mà cái câu tôi đăng thì là tôi là đúng với cái nội dung ấy thôi. Thì là không đúng tôi rồi. Nghĩ là cái hậu quả như thế mà tôi đăng thì là không đúng rồi, sai sự thật rồi. Là tôi phá phách hay là ai thối bẩy không hề có. Tôi không phải là dàn dựng, nếu mà tôi dàn dựng lên như thế thì mọi người thì tôi nghĩ là khi mà tôi đã có cái trình độ để mà dàn dựng thì tôi không bao giờ để những cái sơ hở, để những cái tai hại về sau như thế. Chẳng qua những cái lúc bức xúc như thế thì tôi đăng lên để cho mọi người biết này, để cho cái chỗ gọi là các cháu chú lắng chú mưa thôi, chứ tôi không nghĩ cái gì cả. Còn cái clip mà họ đăng lên là clip thật. Còn có cái việc đúng ngày đấy luôn. Đúng ngày đấy luôn. Xuất phát từ cái việc mà con chị cô phê bình là lên trên nhóm Zalo thì bắt đầu là mình mà con sợ không dám vào trường vì là sợ cô phê bình nên là mình bức xúc, con yêu cầu ra ngoài cổng trường đứng và cũng xuất phát từ chính đó. Lúc đấy là con bảo là con không đứng đây đâu. Bây giờ tí nữa các anh chị vào lớp thì là con cũng đi ra chân chị sau đó đuổi vào lớp. Thì cháu tôi đăng lên tôi cũng không nói là cô giáo đuổi ra cổng trường, vì dân mạng là đấy là do dân mạng người ta suy diễn ra thôi. Chứ còn tôi đăng tôi cũng không bảo là sau đó đuổi ra cổng trường. Thì cháu chỉ bảo là sau đó tí là người ta bắt con vào lớp thì cô giáo lại phê bình tôi không đứng đâu, thì con tôi không biết đứng đâu thì nó bảo là để cho con ra cổng trường tại cũng được. Đấy là có nghĩa là chị đưa cháu vào trường nhưng cháu sợ sao đỏ, nghĩa là sao đỏ sẽ bắt cháu vào lớp. Đúng và rồi. Nếu mà vào lớp thì cô sẽ bị cô phê bình. Đúng rồi. Và cô phê bình nên cháu sợ là cháu sẽ không đứng cổng trường, và cháu bảo mẹ là cho ra ngoài cổng trường, đúng rồi không? đấy ạ.
Đấy là cái câu chuyện sự thật. Xong lại trở về Thật luôn. ra là tôi đăng lên thì Cái mục đích của vì mình là cái là- bức xúc quá thì tôi đăng lên thì tôi nói nó không vì mình mang cái tính gọi là mình không hiểu pháp luật. Thế nếu mà tôi hiểu gọi ra thì tôi không bao giờ tôi đăng như thế để cho bây giờ Bây giờ hiện tại giờ là cái Không hiểu mà đang lung tung hay gì chết à? Thì bây giờ là cái quan điểm của chị như thế nào ạ? tôi nghĩa là bây giờ sau này bây giờ cái sự việc nó xảy ra như thế rồi tôi chỉ mong là cộng đồng mạng này. Tôi không hàm ý, tôi không dàn dựng, nghĩa là tôi cũng chỉ quá cái nỗi bức xúc mà tôi đăng lên thôi. Còn những cái câu nói sau thì đúng là tôi không già mà tôi không hiểu văn ngữ lắm, cho nên là đến lúc về là cháu nó mắng nó bắt tôi xóa hết, không cho chơi cái gì nữa, tôi không hiểu rồi những cái đấy cho nên là tôi mới nói như thế. Chứ còn tôi hiểu thì nếu mà tôi đã hiểu thì về pháp luật hay là về gọi là an ninh mạng hay là cái nọ cái kia thì tôi sẽ không nói những câu như thế để mang cái tính chất gọi là thế này thế khác. Chẳng qua là tôi gọi là ít học già cho nên là bây giờ mình chỉ là một xin tạp vụ thôi, cho nên là mình không hiểu được nhiều cái đấy cho nên nó giờ nó mới xảy ra cái vấn đề như thế. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Ok, xin chào và gặp lại trong các video tiếp theo.